Tình hình Biển Đông trong tuần qua tiếp tục thu hút dư luận. Việc luật an toàn giao thông hàng hải của Trung Quốc có hiệu lực, chính giới và học giả nhiều nước lên tiếng phản đối luật này. Mỹ tiến hành điều các tàu chiến thực hiện FONOP tại quần đảo Trường Sa, trong khi đó Trung Quốc triển khai nhiều cuộc tập trận và đưa các tàu khảo sát hoạt động trên Biển Đông. Ngày 7 tháng 9, hai tàu tuần tra HMS Tama và HMS Prey của Hải quân Anh đã rời cảng Portsmouth để bắt đầu đợt tuần tra tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và dự kiến hoạt động tại khu vực trong 5 năm. Hai tàu tuần tra sẽ thực hiện các nhiệm vụ tuần tra chống các hoạt động trái phép, đồng thời tiến hành các hoạt động tập trận chung trên biển và trên không với các đồng minh đối tác. Ngày 8 tháng 9, Hải quân Mỹ đã điều tàu khu trục tên lửa dẫn đường USS Benfold thực hiện hoạt động tự do hàng hải FONOP đi qua khu vực 12 hải lý của đá Vành Khăn nằm trên quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam, đánh dấu FONOP thứ 7 của Hải quân Mỹ ở khu vực từ đầu năm đến nay. Cùng ngày, nhóm tàu tác chiến sân bay USS Carl Vinson thực hiện các hoạt động an ninh hàng hải, huấn luyện phối hợp giữa các tàu chiến mặt nước và máy bay tại khu vực Biển Đông. Chuẩn đô đốc Dan Martin, chỉ huy nhóm tàu sân bay Carl Vinson, nhấn mạnh sự hiện diện của các tàu chiến Mỹ là vì lợi ích chung của cộng đồng quốc tế, hướng tới duy trì hòa bình và ổn định cùng trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Trong khi đó, Trung Quốc tổ chức 3 đợt tập trận từ ngày 7 đến ngày 16 tháng 9, tập trận ở vùng biển phía tây bán đảo Lôi Châu thuộc tỉnh Quảng Đông Trung Quốc, nằm trên vịnh Bắc Bộ từ ngày 9 đến ngày 10 tháng 9, tiếp tục tập trận bắn đạn thật ở vịnh Bắc Bộ, cấm tàu thuyền qua lại trong thời gian này. Ngày 9 tháng 9, Trung Quốc đã tiến hành tập trận đổ bộ lên một hòn đảo ở Biển Đông, tuy nhiên không tiết lộ thời gian và địa điểm cuộc tập trận. Ngày 6 tháng 9, điều tàu khảo sát Xinyan 6 rời Quảng Châu lên đường thực hiện nhiệm vụ khoa học ở khu vực cửa sông Châu Giang thuộc tỉnh Quảng Đông và vùng biển phía Bắc Biển Đông. Tại cuộc điện đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình ngày 10 tháng 9, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định Mỹ có lợi ích trong việc duy trì hòa bình, ổn định, thịnh vượng ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Ngày 10 tháng 9, tại cuộc gặp mặt với Ngoại trưởng Philippines Teodoro Locsin nhân 75 năm quan hệ ngoại giao giữa Philippines và Mỹ, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken khẳng định tầm quan trọng của tự do hàng hải và việc tuân thủ luật pháp quốc tế ở Biển Đông, đồng thời một lần nữa kêu gọi việc tuân thủ phán quyết vụ kiện trọng tài Biển Đông ngày 12 tháng 7 năm 2016. Ngày 11 tháng 9, Ấn Độ và Australia tổ chức cuộc họp đầu tiên giữa các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng hai nước tại thủ đô New Delhi. Các bên tái khẳng định cam kết duy trì một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương rộng mở, tự do, toàn vẹn, dựa trên luật lệ nhằm thúc đẩy tự do hàng hải, hàng không và thương mại tự do, không bị cản trở thông qua việc tuân thủ luật pháp quốc tế, bao gồm UNCLOS 1982 và giải quyết hòa bình tranh chấp. Đồng thời, các bộ trưởng kêu gọi COC cần hoàn toàn tuân thủ luật pháp quốc tế, không làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của các quốc gia khác, phù hợp với luật pháp quốc tế. Liên quan đến luật an toàn giao thông hàng hải sửa đổi của Trung Quốc mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9, ngày 7 tháng 9, ông Andrew Hastie, trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Úc khẳng định Hải quân Úc sẽ phớt lờ yêu cầu khai báo của Trung Quốc khi đi vào vùng biển mà Bắc Kinh đơn phương tuyên bố chủ quyền. Tiếp đó, phát biểu tại một sự kiện trực tuyến kỷ niệm 70 năm Hiệp ước Phòng thủ chung Philippines-Mỹ hôm 8 tháng 9, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana cũng khẳng định Philippines sẽ không chấp thuận an toàn giao thông hàng hải của Trung Quốc ở Biển Đông. Ngày 6 tháng 9, tại cuộc hội kiến với Chủ tịch Hạ viện Indonesia Puan Maharani, bên lề hội nghị các Chủ tịch Quốc hội Thế giới lần thứ 5, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh vai trò trung tâm của ASEAN và tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không, sớm xây dựng COC thực chất, hiệu lực, phù hợp với luật pháp quốc tế, nhất là UNCLOS 1982. Từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 9, trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam, Ủy viên Quốc vụ Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc tiếp xúc với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn. Qua đó, các nhà lãnh đạo Việt Nam đã đề nghị hai nước tiếp tục củng cố quan hệ hữu nghị, tin cậy chính trị giữa hai bên, tuân thủ nhận thức chung cấp cao và thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản, chỉ đạo giải quyết các vấn đề trên biển, kiên trì giải quyết thỏa đáng các tranh chấp, bất đồng, không có hành động làm phức tạp tình hình, mở rộng tranh chấp, duy trì môi trường hòa bình, ổn định trên Biển Đông, hợp tác cùng các nước ASEAN thực hiện nghiêm túc DOC, thúc đẩy đàm phán COC thực chất, hiệu quả, tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là UNCLOS 1982, cũng như thúc đẩy các cơ chế đàm phán, hợp tác trên biển khác. Ngày 12 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi đang có chuyến thăm chính thức tại Việt Nam. Thủ tướng khẳng định
Việt Nam ủng hộ việc bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải, hàng không, bảo vệ lợi ích chính đáng của các nước trên biển. Mọi tranh chấp, bất đồng cần giải quyết bằng biện pháp hòa bình. Qua các tiến trình ngoại giao dựa trên luật pháp quốc tế, nhất là UNCLOS 1982. Trong buổi làm việc trước đó, Đại tướng Phan Văn Giang và Bộ trưởng Nobuo Kishi cũng đã khẳng định tầm quan trọng của tự do hàng hải và hàng không trước những diễn biến phức tạp đang diễn ra trong khu vực, cũng như sự cần thiết của việc tuân thủ luật pháp quốc tế, bao gồm UNCLOS 1982.